Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu làm những món ngon cho dịp Tết và cũng yêu cầu làm món hạt tẩm vị, thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức hạt tẩm 3 vị. Đó là vị trà xanh, sô-cô-la và bơ sữa phô mai. Cả 3 cách đều làm rất là đơn giản mà đậu giòn rụm luôn. Mình bảo quản được lâu, rất phù hợp cho dịp Tết sắp đến. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món hạt tẩm 3 vị này với Diễm nha. Món hạt tẩm này thì mình có thể dùng đậu phộng hoặc là hạt điều đều được. Thì đậu phộng rẻ và dễ tìm hơn và Diễm thấy cũng rất là ngon. Đậu phộng để cho nó thơm ngon hơn thì mình phải mang mình rang hoặc là mình làm cho nó giòn lên trước nha. Diễm cho vào một cái dĩa nướng nè, bên dưới Diễm có lót một cái tờ giấy nướng bánh. Và bây giờ mình cho vào trong lò nướng và mình sẽ giống như là mình nướng, mình sấy nó lên. Diễm để ở rãnh giữa của lò. Mình cho vào rồi thì mình mới bật lò nha. Và mình sẽ dùng cái chức năng nướng luôn, tức là 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt. Nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Và mình nướng đậu trong khoảng thời gian từ 12 cho tới 15 phút thì mình sẽ được cái đậu phộng rất là giòn và mình làm vừa nhanh vừa tiện, không mất thời gian mình phải rang trên bếp mình đứng mình đảo. Thì hôm nay mình làm cái công thức tẩm vị, vì vậy Diễm nướng 12 phút, cái hạt đậu này nó cũng không có to lắm thì Diễm thấy nó rất là vừa. Còn nếu mà mình làm đậu rang để mình ăn không thì mình có thể nướng 14-15 phút ha. Đậu vừa lấy ra thì nó còn nóng, vì vậy mình đợi cho nó nguội khoảng 5-10 phút thì mình lấy cái vỏ nó ra được. Mình có thể đeo bao tay hoặc là dùng tay thường cũng được. Mình tơi sơ ra như vậy cho cái vỏ nó tróc ra. Diễm lấy một cái túi ni lông và một cái rổ có cái lỗ hoặc là cái khe cũng được. Mình cho đậu vào, rồi bây giờ mình sẽ lấy cái vỏ đậu. Như vậy thì Diễm thấy rất là nhanh và tiện, tại vì cái vỏ đậu nó nhẹ đó, nó sẽ bám liền vào trong cái túi ni lông. Hồi xưa ở Việt Nam mình làm thì mình cứ thổi ra ngoài vườn thôi, còn bây giờ trong nhà mình kín đó, vậy mình làm như vậy cho nó vừa gọn vừa sạch rồi rất là nhanh. Đó, Diễm làm xong rồi, nhanh lắm. Nếu mà mình không có thời gian để mình tự rang đậu như vậy thì mình có thể mua đậu phộng rang sẵn trong siêu thị cũng tiện lắm. Mình lưu ý là mình chọn cái loại nó không có muối ha. Cái này Diễm mua ở Mini, một bịch như vậy là 250g. Đầu tiên mình đi làm vị trà xanh trước nha. Để rang cái đậu này thì mình dùng cái chảo to chút và là chảo chống dính, tại vì nó có bột sữa, có đường đó, tránh cho nó bị cháy. Đậu rang xong rồi thì mình cân cho nó chính xác là 100g. Còn nếu mà mình không có cân thì mình lấy cái cup. Cái cup này nó là 240ml thì nó chưa có đầy ha. Mình nhìn kỹ giùm Diễm. Bột sữa thì mình cần 6g. Bột sữa thì mình dùng hiệu nào cũng được. Diễm dùng hiệu này của Nestle hoặc là bột sữa cho em bé trên 1 tuổi uống ha. Mình cần bột sữa để cho cái đậu nó thơm nè, và khi mà mình sấy xong nó cũng giòn nữa. Trà xanh thì mình cần 3g là 2 muỗng cà phê, cũng tùy cái chất lượng của bột trà xanh. Diễm dùng cái hiệu này thì Diễm thấy dùng 3g là ra cái vị nó vừa đắng nhẹ thôi và cái màu rất là đẹp. Không có nên làm đậm quá thì cũng không có ngon ha. Mình cho bột trà xanh này vào chung với lại bột sữa, rồi mình khuấy cho hai cái bột này nó đều ha. Như vậy tại vì lúc mà mình cho vào trong đậu mình sẽ làm nhanh, làm lâu quá làm mất mùi và vị của cái bột trà xanh không có ngon. Mình cân 30g đường và mình cho vào trong chảo. Tiếp theo là 1g muối là 1/5 muỗng cà phê nha. 1 muỗng canh nước là 15ml. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo này lên bếp. Diễm để lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm sẽ để số 7. Rồi bây giờ mình nấu cho đường nó tan. Mình có thể khuấy nhẹ cũng được ha. Quan trọng là mình thấy đường nó tan hoàn toàn và bắt đầu nó sôi nhẹ lên. Mình nên tráng cho nó đều, tại vì có thể đường nó còn ở thành của cái chảo đó. Đó, khi mà mình thấy đường nó tan hết và nó sôi, đừng có để cho nó sôi đến nó kẹo luôn nha. Quan trọng là đường nó tan là được. Thì mình cho liền 100g đậu đã rang vào và mình đảo thiệt là đều. Mình sẽ rim cái đậu này khoảng chừng 1 phút để cho đậu nó thấm đường và muối nó sẽ được đậm đà và nó cũng giòn hơn. Mình đừng có xào đậu với đường này lâu, tại vì nếu mà lâu quá thì nó keo lại đó. Lúc mà mình cho bột sữa và bột trà xanh vào nó đặc mình khó làm đều hơn. Khoảng 1 phút thôi ha, thì Diễm thấy nó vẫn còn cái đường sệt nè.
thì mình mới cho bột trà xanh và bột sữa vào. Nhanh tay mình đảo thiệt là đều nha. Cho bột trà xanh và bột sữa nó áo đều hết cái hột đậu nè. Và mình thấy lúc này khi mà trộn đều rồi thì bắt đầu cái hỗn hợp nó sẽ mềm ra hơn tí xíu. Mình đảo đều. Nếu mà mình thấy lửa nó hơi lớn và giống như nó hơi cháy vàng vàng thì mình hạ liền xuống cái lửa nhỏ nha. Bây giờ Diễm hạ lửa xuống số 5, hồi nãy thì Diễm để số 7. Và mình cứ đảo nè, mình xoay tròn mình đảo cho bắt đầu cái hạt đậu nó ráo lại. Khi mà nước nó bốc hơi hết thì mình thấy đậu giống như nó vón thành từng cục như vậy nè, nó hơi dẻo. Nhưng mà mình cứ tiếp tục mình đảo rất là nhanh luôn. Mình tơi nó ra tí xíu này thì khoảng chừng 20 cho tới 30 giây là bắt đầu cái bột sữa rồi nó khô đó, nó sẽ tơi ra. Đó, lúc này là bắt đầu nó tơi ra nè. Thì mình đảo thiệt là nhanh tay thêm khoảng chừng 20 cho tới 30 giây nữa thì mình nhắc khỏi bếp. Lúc này mình sẽ thấy cái hạt đậu nó chưa có giòn đâu, nhưng mà mình nhắc khỏi bếp rồi, mình để nguội chừng 10 phút là nó giòn rụm luôn. Mình không cần phải sấy lại trong lò nướng gì hết. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng đảo sơ tại vì cái chảo nó còn nóng rồi mình để ở đây cho nguội hoặc là mình cho ra tờ giấy nướng bánh cũng được. Bây giờ mình đi làm tiếp cái vị thứ hai là vị sô-cô-la sữa. Mình cũng cần ở đây là 6 gram bột sữa là 1 muỗng canh nha. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Mình cần thêm 4 gram bột cacao thì Diễm dùng hiệu này. Mình nên dùng cái cacao nguyên chất thì cái đậu khi mà mình làm xong nó sẽ thơm, nó ngon. Mình cũng trộn bột cacao và bột sữa này cho nó thật là đều. Cũng lấy cái chảo chống dính nha. Diễm cho vào 30 gram đường. Tiếp theo là 1 gram muối. Và mình cũng đong vô đây 1 muỗng canh nước 15 ml. Rồi mình bắt cái chảo này lên bếp, mình cũng để lửa trung bình luôn, Diễm để số 7. Và mình nấu cho đường tan. Khi đường tan và nó sôi thì mình cân ra 100 gram đậu đã rang đó, mình cho vào. Rồi mình cũng làm như cái cách hồi nãy mà mình rang cái vị trà xanh vậy Mình rim khoảng chừng 1 phút nè, cho đậu nó thấm. Với cách làm này thì mình không cần phải sấy đậu, mà cái hạt đậu làm xong giòn và giòn rất là lâu. Đó, khi mà mình thấy nó sệt sệt lại như vậy thì mình cho bột cacao và bột sữa vào. Rồi mình cũng đảo thiệt là đều luôn. Nhanh tay cho đậu nó thấm với cái bột nè. Vậy lúc này mình thấy nó mềm, nhưng mà mình đảo khoảng chừng 1 phút là bắt đầu nó đóng thành từng mảng lại như vậy. Thì mình cũng tiếp tục mình đảo nha. Nếu mà mình thấy giống như hơi khét thì mình cứ hạ xuống cái lửa nhỏ hơn tí xíu. Đó, lúc mà nó đóng thành từng cục thì mình tơi nó ra và mình thấy rất là nhanh, bắt đầu nó khô và nó rời thành từng hạt. Thì mình đảo thêm khoảng chừng 20 cho tới 30 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có đảo lâu, tại vì mình đảo lâu thì cái phần bên ngoài đó nó dễ tróc ra, nó không có bám vào trong hạt đậu. Nhắc khỏi bếp thì mình đợi chừng 10 phút là đậu nó giòn rụm luôn, là mình có thể ăn được Diễm cho ra cái tờ giấy nướng bánh như vậy. Rồi bây giờ mình đi làm cái vị cuối cùng là vị bơ sữa phô mai. Bột sữa thì mình cần nhiều hơn 2 công thức kia mình cần 10 gram. Về phô mai thì mình có thể dùng phô mai bột, hoặc là Diễm dùng ở đây là phô mai parmesan nó nguyên một cây như vậy nè, thì mình phải bào ra nha. Phô mai bột thì mình mua nó là dạng bột thì mình không cần phải bào. Bào cái này rất là dễ, mình dùng cái đồ bào này nè, mình hay bào cái vỏ chanh đó, mình bào ra thôi. Nhà Diễm thì thường để nguyên một khối như vậy, khi nào ăn mới bào thì Diễm thấy nó ngon hơn. Mình cho 10 gram phô mai parmesan này vào chung với lại 10 gram bột sữa, rồi mình cũng trộn cho hai cái bột này nó đều với nhau. Cũng lấy cái chảo chống dính nè, Diễm cho vào 30 gram đường, 1 gram muối. Và bơ thì mình có thể dùng bơ lạc hay là bơ có muối đều được. Lượng bơ là 5 gram. Rồi mình cũng đong vào đây 1 muỗng canh nước là 15 ml. Rồi bây giờ mình cũng bắt lên bếp đó, mình để lửa trung bình nha. Và mình nấu cho đường bơ này nó tan ra. Khi mà mình thấy đường bơ tan và nó sôi nhẹ lên như vậy thì mình cân ra 100 gram đậu phộng đã rang rồi đó, mình cho vào. Và công thức bơ sữa phô mai này thì mình cần rang cái đậu cho nó ráo tí xíu nha. Tại vì có phô mai khi mà mình cho vào nó sẽ chảy ra nữa.
Vì vậy mình cứ để lửa trung bình và mình cứ đảo đều cho tới khi mà mình thấy giống như đậu nó hơi kẹo lại như vậy nè. Lượng nước mình thấy không còn nữa ha. Thì lúc này á, mình mới lấy bột sữa và phô mai Parmesan á, mình cho liền. Và mình đảo thiệt là nhanh. Mình cứ giữ lửa trung bình nha, mình đảo cho tới khi mình thấy là phô mai nó tan hết. Và cái hỗn hợp này á, giống như nó tạo thành một khối. Nó hơi dẻo. Công thức này á, thì mình không có rang cho tới khi mà nó tơi ra được. Khi mà cho phô mai với lại sữa vào rồi á, thì mình rang thêm khoảng 1 phút á, là mình nhắc khỏi bếp. Và Diễm lưu ý là nhanh tay ha, tại vì nó dễ bị cháy ở bên dưới đó. Đó, mình thấy nó thấm đều hết như vậy. Thì mình cho liền ra cái dĩa nướng có lót tờ giấy nướng bánh. Mình đeo bao tay vào ha. Và bây giờ á, mình tơi cho đậu nó rời ra để mình mang mình đi sấy. Tại vì nếu mà mình không tơi bây giờ, khi mà mình sấy thì nó sẽ đóng lại thành từng mảng luôn á. Nếu mà mình không sấy mình ăn liền á, thì cái lớp ngoài nó giòn, nhưng mà bên trong đậu nó không có được giòn. Vì vậy á, mình cần phải tơi ra như vậy, rồi mình cho vào trong lò nướng và mình sấy. Thì sấy cái này á, Diễm sẽ bật cái chức năng là có quạt nha, chức năng này. Và mình sấy ở nhiệt độ là 70 độ C, 158 độ F trong khoảng thời gian từ 30 cho tới 45 phút. Diễm sấy thì 35 phút thì Diễm thấy là cái đậu này nó đã ngon rồi. Lúc mà vừa thấy xong á, mình ăn thử có thể nó chưa có giòn rụm đâu. Nhưng mà mình đợi khoảng chừng 15 cho tới 20 phút á, thì nó giòn và giòn rất là lâu luôn. Đậu tẩm vị này á, khi mà làm xong mình đợi nguội thì mình cho vào trong hũ hoặc là trong túi ni lông á, mình đậy kín lại. Để nơi thoáng mát tránh ánh sáng trực tiếp thì mình có thể ăn được từ 2 cho tới 3 tuần luôn. Nếu mà đậu nó mềm á, thì mình cứ mang mình sấy lại trong lò nướng là nó giòn ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món đậu tẩm vị thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.